Chào mừng các bạn đã đến với kênh Bóng đá Việt Nam. Chúc bạn có một ngày làm việc vui vẻ và hiệu quả. Theo chuyên gia bóng đá châu Á Gabe Tan, không nên chỉ nhìn vào chuyện điểm số để đánh giá về đội tuyển Việt Nam ở vòng loại World Cup 2022. Sau Thái Lan, Việt Nam là đội tuyển hiếm hoi còn lại của Đông Nam Á vào đến vòng loại cuối cùng World Cup. Nhưng kết cục có vẻ như cũng không khá hơn khi đoàn quân của huấn luyện viên Park Hang-seo toàn thua 4 trận đầu tiên. Số điểm không quan trọng nhưng nó là thước đo duy nhất để đánh giá thành công hay thất bại. Đặc biệt vì đây là lần đầu Việt Nam vào đến vòng này. Màn trình diễn của tuyển Việt Nam sẽ giúp mọi người đánh giá tốt hơn về việc liệu đội bóng của chúng ta đang thành công hay thất bại. Với những kết quả ở vòng loại thứ hai, nơi tuyển Việt Nam cho thấy có thể cạnh tranh với những đội như UAE. Thầy trò ông Park sẽ giành kết quả tốt trước những đội như Oman. Oman ở cùng đẳng cấp với Jordan vì chúng ta từng hạ một đội bóng như Jordan ở ASEAN Cup 2019. Ở vòng loại thứ ba World Cup, hy vọng đội tuyển của chúng ta có thể tránh khỏi vết xe đổ như Thái Lan. Có điểm tích cực với tuyển Việt Nam, đó là nhiều cầu thủ tiếp tục gây ấn tượng trong 3 năm qua. Trước Quang Hải, Công Phượng và Xuân Trường từng được xem là tương lai của đội tuyển Việt Nam. Dù bây giờ họ chủ yếu dự bị, các cầu thủ khác đã nổi lên thay thế. Như Tiến Linh đã chơi rất tốt trong vai trò của tiền đạo mũi nhọn với tổng cộng 7 bàn qua 2 vòng loại. Đến một lúc nào đó màn thể hiện không quan trọng bằng kết quả. Khi đó cổ động viên Việt Nam có quyền đặt câu hỏi liệu ông Park có còn phù hợp với đội tuyển. Nhưng thực tế ông Park đã làm được những việc tuyệt vời. Vấn đề quyết định ở đây là liệu ông ấy có điều chỉnh được chiến thuật và cách tiếp cận trận đấu hay không. Việt Nam chơi phòng ngự phản công trước các đội hàng đầu, nhưng như thế chưa đủ hiệu quả. Để giúp Việt Nam tiến bộ, liệu ông ấy có thể cải tiến lối chơi thành kiểm soát bóng, ít nhất là trước những đội như Trung Quốc hay Oman hay không? Nếu ông Park thể hiện được điều đó, ông ấy xứng đáng có thêm cơ hội tiếp tục dẫn dắt đội tuyển. Nhưng vẫn cần tính đến khả năng là ông ấy có thể đưa Việt Nam tới đâu. Vẫn còn quá sớm để nói, nhưng nếu đội thua cả 10 trận, chúng ta sẽ phải đánh giá lại. Nếu ông Park phải ra đi, ai sẽ thay thế? Có những huấn luyện viên nổi danh khác ở châu Á, nhưng họ cũng đã trải qua những thất bại. Điều đặc biệt ở ông Park là ông ấy không nhận được nhiều kỳ vọng khi đến Việt Nam, nhưng thực sự đã kiến thiết sự phát triển của đội bóng. Ông ấy xứng đáng được tôn trọng vì điều đó. Những trận gần đây, tuyển Việt Nam chơi quá thiên về phòng ngự ở hàng thủ. 5 hậu vệ hoàn toàn đứng ngang hàng để thế thủ. Khi chuyển trạng thái, hiếm khi thấy các hậu vệ biên dâng lên quá cao, ngang với tuyến tiền vệ. Khi đó, các tiền vệ biên có thể đẩy lên chơi như tiền đạo cánh. Nguyễn Phong Hồng Duy là ngoại lệ, khi cậu ấy cho thấy tinh thần chiến đấu cao, nhưng phải làm quá nhiều công việc phòng ngự. Ở cánh đối diện, Hồ Tấn Tài cũng thể hiện được khả năng. Thực ra, tuyển Việt Nam có nhiều lựa chọn ở vị trí này. Trước khi Văn Hậu và Văn Thành chấn thương, họ là lựa chọn số 1 ở Việt Nam trong 10 năm tới. Nhưng sự vắng mặt của họ mở ra cơ hội cho những cầu thủ khác. Vì thế Việt Nam có chiều sâu khá tốt cho vị trí hậu vệ công biên. Người hâm mộ có quyền hy vọng vào kết quả tốt của tuyển Việt Nam trên sân Mỹ Đình. Cảm ơn các bạn đã xem video của chúng tôi. Nhớ đăng ký kênh để cập nhật thông tin mới nhất về bóng đá Việt Nam. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.